Đu trên là món ba rọi chiên chấm sốt bơ và cái kết. Thảo thấy cái món này hot gần rần ở trên TikTok á, mà tới bữa nay mới thử làm coi sao. Đầu tiên là thịt ba rọi mình sẽ đem luộc khoảng 20 phút. Mình sẽ cho vào đây một ít muối nè, tiêu nè và một ít gừng đập dập nha. Cách này nghe nói là khử được mùi hôi của thịt đó. Cái quan trọng đặc biệt của món này đó là sốt trái bơ. Bây giờ Thảo sẽ làm một trái ăn thử trước nha. Mùa này là tới mùa bơ rồi đó mọi người, đi đâu cũng thấy người ta bán ầm ầm và giảm giá quá trời luôn. Bơ này Thảo mua ở siêu thị á, nhìn cũng ngon lắm nè. Mình sẽ cho bơ ra tô và sau đó nghiền nhuyễn như thế này. Nhìn ngon quá, mọi người muốn cho sữa vào ăn liền luôn á. Mà thôi để dành trái kia làm sinh tố bơ sao nha. Rồi cà chua mình sắc hạt lựu mình cho vào. Thảo thấy công thức người ta chỉ là dùng củ hành tây, nhưng mà Thảo quên mua rồi, ở nhà Thảo có củ hành tím nè nên sử dụng thay thế luôn. Mà bầm một hồi là con mắt nó chảy nước mắt luôn á cả nhà ơi. Ông chồng ổng đi ra ổng hỏi làm đồ ăn mà khóc gì chèn, coi đó tức tưởi ghê ha. Rồi cũng cho vào đây ngò gai nè, một ít đường, một ít muối, tiêu và một ít chanh nha. Sau đó mình cũng trộn đều cái này lên. Nhìn thì thấy cũng được và ngon ấy chứ. Rồi bây giờ mình sẽ cho cái tô này vào trong tủ lạnh nha. Ai mà rảnh xiên xiên giống tôi thì cho lại vào cái vỏ bơ nè.